Nói gì? Dạy con từ thời còn thơ, dạy vợ từ thời bơ vơ mới về. Gì? Anh có bị nhũng não không? Gì? Vợ ở đâu ra? Tôi cưới anh hồi nào tôi đồng ý kết hôn với anh chưa? Ủa thì đang tìm hiểu. Nhưng mà bây giờ anh cứ nhường em quầy, em leo lên đầu anh ngồi hả? Thôi đi thiệt đó, bây giờ tôi chán tôi chẳng muốn nói, tôi chỉ mượn một cái ca khúc nào đó để tôi thể thốt luôn tâm trạng của tôi ngay bây giờ thôi. Hát đi. Ta chia tay nhau từ đây chấm dứt, không quên nhau cho qua mau cuộc tình. Nè nè thôi nha. Thì mai mốt không, không có cãi lộn nữa. Đúng rồi. Thì em xin lỗi. Thì anh xin lỗi em. Mà mốt em không có lớn tiếng với anh nữa. Gớm. Thì anh cũng không liên tưởng với em luôn. Em nói là em sai rồi, anh không có lỗi gì ở đây hết đó, lỗi là lỗi của em. Anh nói là anh sai. Không, lỗi anh không có một cái lỗi gì, lỗi hoàn toàn là do em. Lỗi của anh. Em nói là lỗi của em à. Tiếng ca rộn vang chào mừng một ngày mới đã vừa sang, hát vang la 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 la, là một khúc ca cho mỗi nhà.